Thưa quý thính giả, nhằm sửa đổi bổ sung một số quy định về thuế giá trị gia tăng tại Nghị định 181 năm 2025, hướng dẫn luật thuế giá trị gia tăng được sửa đổi bởi Nghị định 359 năm 2025, Chính phủ đã ban hành Nghị định 144 năm 2026. Nghị định 144 có hiệu lực từ ngày 20 tháng 6 năm 2026 và có một số nội dung chính như sau. Thứ nhất, Nghị định 144 bổ sung đối tượng không chịu thuế giá trị gia tăng, bao gồm các đối tượng sau. Một là bảo hiểm nhân thọ, bảo hiểm sức khỏe, bảo hiểm người học, các dịch vụ bảo hiểm khác liên quan đến con người. Hai là bảo hiểm vật nuôi, bảo hiểm cây trồng, các dịch vụ bảo hiểm nông nghiệp khác. Ba là bảo hiểm tàu, thuyền, trang thiết bị và các dụng cụ cần thiết khác phục vụ trực tiếp đánh bắt thủy sản. 4 là tái bảo hiểm theo quy định của pháp luật về kinh doanh bảo hiểm. 5 là bảo hiểm các công trình, thiết bị dầu khí, tàu chứa dầu mang quốc tịch nước ngoài do nhà thầu dầu khí hoặc nhà thầu phụ nước ngoài thuê để hoạt động tại vùng biển Việt Nam, vùng biển chồng lấn mà Việt Nam và các quốc gia khác có bờ biển tiếp liền hoặc đối diện đã thỏa thuận đặt dưới chế độ khai thác chung. Bên cạnh đó thì Nghị định 144 cũng bổ sung doanh thu hoa hồng môi giới dịch vụ bảo hiểm thuộc đối tượng không chịu thuế giá trị gia tăng là một trong các trường hợp không phải tính thuế giá trị gia tăng khi xác định giá tính thuế đối với hoạt động đại lý, môi giới mua bán hàng hóa và các dịch vụ hưởng hoa hồng. Điểm mới thứ hai đó là Nghị định 144 sửa đổi bổ sung quy định về khấu trừ thuế giá trị gia tăng cụ thể như sau. Một là bãi bỏ cách xác định doanh thu hoạt động kinh doanh ngoại tệ, mua bán chứng khoán tại Nghị định 181. Theo đó thì Nghị định 181 đang quy định riêng hoạt động kinh doanh ngoại tệ, mua bán chứng khoán thì doanh thu là chênh lệch giữa giá bán và giá mua trừ trường hợp chênh lệch âm. Hai là bổ sung quy định về cách xác định doanh thu của tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài hoạt động về chứng khoán và thị trường chứng khoán, kinh doanh bảo hiểm. Theo đó, doanh thu ở các lĩnh vực trên sẽ được xác định theo quy định pháp luật chuyên ngành. Ba là bổ sung quy định về doanh thu của hàng hóa, dịch vụ chịu thuế giá trị gia tăng, quy định tại khoản 2 điều 23 Nghị định 181 liên quan đến việc khấu trừ thuế giá trị gia tăng đầu vào sẽ bao gồm cả doanh thu của sản phẩm cây trồng, rừng trồng, chăn nuôi, thủy sản nuôi trồng, đánh bắt chưa chế biến thành các sản phẩm khác hoặc chỉ qua sơ chế thông thường của tổ chức, cá nhân tự sản xuất, đánh bắt ra và ở không nhập khẩu. Điểm mới thứ ba đó là Nghị định 144 bổ sung quy định về chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt đối với hàng hóa, dịch vụ mua trả chậm, trả góp có giá trị hàng hóa, dịch vụ mua từ 5 triệu đồng trở lên. Trước đây thì Nghị định 181 chỉ quy định đến trường hợp tại thời điểm thanh toán theo hợp đồng, phụ lục hợp đồng. Nếu cơ sở kinh doanh không có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt thì cơ sở đó phải kê khai điều chỉnh giảm số thuế giá trị gia tăng đầu vào được khấu trừ đối với phần giá trị hàng hóa, dịch vụ không có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt vào kỳ tính thuế phát sinh nghĩa vụ thanh toán theo hợp đồng, phụ lục hợp đồng. Hiện nay, Nghị định 144 đã bổ sung thêm trường hợp sau khi điều chỉnh, nếu cơ sở kinh doanh có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt thì được kê khai khấu trừ số thuế giá trị gia tăng đầu vào đối với phần giá trị hàng hóa, dịch vụ có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt vào kỳ tính thuế có đủ chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt. Các quy định của Nghị định 144 tạo ra nhiều thay đổi đáng kể liên quan đến thuế giá trị gia tăng. Ví dụ như việc bổ sung đối tượng không chịu thuế, bổ sung quy định cho phép doanh nghiệp vẫn được khấu trừ thuế giá trị gia tăng khi có đủ chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt sau thời điểm thanh toán theo hợp đồng hoặc là phụ lục hợp đồng. Trên đây là một số nội dung đáng chú ý của Nghị định 144 mà chúng tôi muốn giới thiệu tới quý thính giả. Mong rằng các doanh nghiệp, tổ chức, kiều bào ta ở nước ngoài lưu tâm đến văn bản này khi thực hiện để tuân thủ quy định pháp luật. Cảm ơn quý thính giả đã lắng nghe.